Bài thơ hôm nay được đọc có tựa đề là Mảnh vườn kỷ niệm. Tác giả là Tròn Quốc Bảo. Mảnh vườn nho nhỏ ở sau nhà, một nửa trồng rau, một nửa hoa, hồng tím cúc vàng bên xích thược, đậu xanh dền đỏ cạnh thì là, cải cây chen giữa dăm hàng muốn, mướp đắng bò quanh mấy luống cà, mượn thú ươm cây ươm kỷ niệm, ngắm vườn tìm lại chút hương xa. Tròn Quốc Bảo. Đêm cuối ân tình. Họa. Thoai thoải đồi thông một mái nhà, bên kia con suối tới vườn hoa, cót son nhẹ nhẹ êm nhung gấm, mắt biếc long lanh mát lụa là, mưa xuống tốt tươi từng luống cải, nắng lên xanh thắm cả vườn cà, xuân thu mong ước về nơi cũ, vương vấn ân tình nhớ xót xa. Phan Khâm.